Có một sự thật phũ phàng mà bạn không thể tránh khỏi. Mọi hành động bạn làm, dù là vì người khác hay vì chính mình, đều bị chi phối bởi cái tôi, bản năng ích kỷ mà ai cũng có. Bạn có bao giờ tự hỏi, liệu mình có đang sống vì những giá trị đích thực hay chỉ đang cố gắng thỏa mãn bản thân, tìm kiếm sự công nhận từ người khác? Những hành động bạn cho là cao thượng, thực chất là sự tìm kiếm sự thỏa mãn cá nhân. Đừng vội lừa dối chính mình. Bạn không phải là người thánh thiện, bạn là một con người ích kỷ. Và đây chính là bản chất không thể chối cãi của nhân tính. Những lời tôi sắp nói sẽ không dễ nghe, nhưng bạn cần phải đối diện với chúng. Sự thật này có thể khiến bạn đau đớn, nhưng chính sự nhận thức này mới là chìa khóa để thay đổi. Nếu bạn không nhận ra sự ích kỷ trong chính mình, bạn sẽ mãi sống trong sự tự lừa dối, mất đi cơ hội thực sự làm chủ cuộc đời mình. Hãy đối mặt với sự thật phũ phàng này để bước vào hành trình làm chủ cái tôi. Việc tạo ra một video dài không hề dễ dàng, đừng quên để lại một like và đăng ký kênh Tinh Hoa Cổ Nhân để không bỏ lỡ những bài học sâu sắc giúp bạn nhìn thấu bản chất con người và sống một cuộc đời thực sự tự do, không bị chi phối bởi những động cơ ẩn giấu. Cảm ơn bạn. Thứ nhất, bản chất của sự ích kỷ. Sự thật là, con người không phải là những sinh vật thánh thiện, sẵn sàng hy sinh vì người khác. Chúng ta là những sinh vật ích kỷ, và sự ích kỷ ấy không phải là điều xấu, mà là bản chất của nhân tính. Chúng ta được sinh ra với bản năng tự bảo vệ, với cái tôi mạnh mẽ, và tất cả những gì chúng ta làm, dù là giúp đỡ người khác hay tình yêu thương, đều có một động cơ ẩn sâu bên trong. Đó là sự thật mà không ai muốn thừa nhận. Nhưng nó tồn tại ngay trong từng hành động, từng quyết định của chúng ta mỗi ngày. Khi bạn giúp đỡ người khác, bạn không chỉ làm vì họ, mà còn vì bạn muốn cảm thấy tốt hơn về bản thân. Khi bạn yêu thương một ai đó, bạn không chỉ yêu vì họ, mà vì tình yêu ấy giúp bạn cảm thấy mình có giá trị, cảm thấy mình không cô đơn. Sự thật là, chúng ta không thể tách rời cái tôi khỏi hành động của mình. Mỗi khi bạn làm điều tốt cho người khác, bạn cảm thấy vui mừng, nhưng vui mừng vì lý do gì? Vì bạn đã làm điều đúng đắn? Hay vì bạn muốn cảm thấy mình tốt hơn, muốn thấy sự công nhận từ người khác? Đó chính là bản chất của sự ích kỷ, tìm kiếm sự thỏa mãn cái tôi trong mỗi hành động. Thứ hai, hãy nhìn cái tôi trong mọi hành động. Mọi hành động chúng ta thực hiện, dù là thiện chí hay có vẻ cao cả, thực tế đều được thúc đẩy bởi cái tôi. Khi chúng ta cho đi, không phải vì yêu thương vô điều kiện hay vì lòng tốt thật sự, mà vì chúng ta muốn cảm thấy mình tốt hơn, có giá trị hơn. Giúp đỡ người khác không chỉ là sự hy sinh, mà là một cách để khẳng định bản thân, để cảm thấy mình không vô dụng. Tại sao khi giúp đỡ ai đó, bạn lại cảm thấy vui mừng? Không phải vì người khác vui, mà vì bạn tự hào về bản thân khi đã làm điều tốt. Chính cảm giác đó là thứ nuôi dưỡng cái tôi của bạn. Thật khó để chấp nhận, nhưng điều này là sự thật. Mọi hành động của chúng ta đều quay về với cái tôi. Cho dù chúng ta có cố gắng che giấu động cơ của mình bằng những hành động cao thượng, nhưng sự thật là chúng ta luôn tìm kiếm một lợi ích cá nhân trong mỗi hành động. Bạn không cho đi mà không mong nhận lại. Và khi bạn nhận lại, dù chỉ là sự công nhận hay cảm giác tự mãn, bạn cảm thấy mình có giá trị, bạn cảm thấy mình không thua kém ai. Mọi mối quan hệ đều xây dựng trên sự trao đổi này, một sự trao đổi không chỉ về vật chất mà còn về cảm giác thỏa mãn cái tôi. Bạn có bao giờ cho đi mà không mong đợi sự đáp trả? Không phải vật chất, không phải sự công nhận, chỉ đơn giản là lòng biết ơn. Rất ít khi, và chính điều này tạo ra sự mâu thuẫn trong các mối quan hệ. Khi mọi thứ đều bắt nguồn từ việc muốn thỏa mãn cái tôi, muốn được công nhận, được yêu thương. Chúng ta tìm kiếm sự gắn kết, không phải chỉ vì người kia, mà vì chúng ta cần họ để làm cho cái tôi của mình cảm thấy đầy đủ. Đây là điểm mà hầu hết mọi người không muốn đối diện. Chúng ta làm những điều tốt không phải vì người khác, mà vì chính bản thân mình. Chúng ta cho đi vì cảm giác hạnh phúc mà sự cho đi đó mang lại. Đó là động lực thúc đẩy hành động của chúng ta. Dù chúng ta có cố gắng tìm cách lý giải, sự thật vẫn là cái tôi là trung tâm của mọi hành động, mọi quyết định. Khi giúp đỡ ai đó, bạn không chỉ làm họ tốt hơn mà chính bạn cũng tìm thấy sự hoàn thiện trong chính mình. Bạn không thể phủ nhận rằng chính cái tôi tìm kiếm sự thỏa mãn đó. Sự ích kỷ này không phải là điều xấu, nhưng khi bạn không nhận thức được nó, bạn sẽ rơi vào những mối quan hệ mà sự hy sinh không phải là để xây dựng mà chỉ để thỏa mãn cái tôi.
Điều đó khiến bạn luôn cảm thấy thiếu thốn khi mà sự thỏa mãn của bản thân không bao giờ trọn vẹn. Bạn cho đi mà không nhận được những gì bạn mong đợi, và đó là lúc cái tôi của bạn cảm thấy bị tổn thương. Nhưng đây là bản chất của con người. Khi bạn nhận thức được rằng sự ích kỷ luôn hiện diện trong mọi hành động, bạn sẽ bắt đầu nhìn nhận mọi thứ theo một cách khác. Bạn sẽ không còn phủ nhận, không còn cảm thấy tội lỗi về sự ích kỷ trong mình. Bạn sẽ hiểu rằng, để thay đổi, bạn cần làm chủ cái tôi của mình, thay vì để nó kiểm soát mọi quyết định trong cuộc sống. Chỉ khi bạn đối mặt với sự thật về bản thân, bạn mới có thể thực sự thay đổi và sống một cuộc sống không bị chi phối bởi những động cơ tiềm ẩn mà chính mình cũng chưa hiểu rõ. Vậy, sự thật là không có gì là vô tư trong hành động của con người. Mọi sự cho đi đều có mục đích sâu xa. Điều quan trọng là bạn có nhận ra điều đó và sử dụng nó để thúc đẩy sự phát triển bản thân, hay để nó dẫn dắt bạn vào những cuộc chơi mà bạn không thể kiểm soát được. Một ví dụ thực tế rõ ràng về bản chất ích kỷ trong hành động là việc nhiều người tham gia công tác từ thiện. Bạn có thể thấy rất nhiều người tổ chức những chương trình quyên góp, đi tặng quà cho người nghèo, hay giúp đỡ những mảnh đời khó khăn. Trên bề mặt, hành động này trông như một sự hy sinh vì cộng đồng. Nhưng nếu đào sâu hơn, bạn sẽ nhận ra rằng đằng sau đó là một nhu cầu lớn từ chính bản thân người giúp đỡ. Nhu cầu cảm thấy mình có giá trị, cần thiết và được công nhận. Những chương trình từ thiện lớn, dù mang lại lợi ích cho người nhận, nhưng đôi khi lại là cách để người tổ chức cảm thấy mình vượt trội hơn người khác, cảm thấy mình làm điều tốt để xây dựng hình ảnh trong mắt cộng đồng. Điều này không có nghĩa là việc giúp đỡ là sai, nhưng nếu không nhận thức được động cơ đằng sau, chúng ta có thể rơi vào tình trạng chỉ làm điều tốt để được công nhận. Khi những hành động này không nhận được sự ghi nhận hoặc đánh giá, người tham gia có thể cảm thấy thất vọng hoặc bị tổn thương. Điều này chỉ ra rằng, dù mục đích ban đầu có vẻ cao cả, sự giúp đỡ đó vẫn là sự thỏa mãn cái tôi cá nhân. Thứ ba, bản chất của mối quan hệ. Một ví dụ khác dễ thấy là trong các mối quan hệ tình cảm. Hãy nhìn vào những người yêu nhau, họ nói rằng họ yêu vì muốn mang lại hạnh phúc cho đối phương, nhưng thật ra họ cũng tìm kiếm sự thỏa mãn cá nhân. Họ yêu không chỉ vì đối phương, mà vì họ cảm thấy vui khi được yêu. Vì tình yêu đó khiến họ cảm thấy mình đặc biệt, có giá trị. Khi sự yêu thương đó không được đáp lại, họ cảm thấy đau đớn không phải vì đối phương đau, mà vì cái tôi của họ bị tổn thương. Tình yêu trong mối quan hệ đó có thể không hoàn toàn là sự hy sinh cho người khác, mà là một sự tìm kiếm cảm giác được yêu thương, được đánh giá cao. Điều này chứng tỏ rằng trong tất cả những gì chúng ta làm, động cơ bên trong đều không thể tách rời khỏi cái tôi. Cho dù chúng ta có cố gắng thuyết phục bản thân rằng chúng ta làm điều đó vì người khác, thực tế là chúng ta làm vì cảm giác thỏa mãn bản thân, cảm giác mình quan trọng, có ích, hoặc để bảo vệ hình ảnh của chính mình trong mắt người khác. Ngay cả khi chúng ta nghĩ rằng mình không ích kỷ, bản chất con người vẫn luôn có sự hiện diện của cái tôi. Khi bạn nhận thức được điều này, bạn sẽ hiểu rằng không phải mọi hành động đều hoàn toàn tự nguyện vì người khác, mà vì cái tôi muốn khẳng định mình, muốn cảm thấy giá trị của mình không bị mất đi. Chỉ khi bạn hiểu và chấp nhận sự ích kỷ này, bạn mới có thể thực sự làm chủ bản thân thay vì để nó chi phối cuộc sống của mình. Hãy nghĩ về một ví dụ rất thực tế trong mối quan hệ tình cảm. Bạn có thể nhớ lại những lần bạn dành hết tâm huyết chăm sóc đối phương, quan tâm họ từ những điều nhỏ nhặt, luôn ở bên khi họ gặp khó khăn. Nhưng khi bạn cần sự hỗ trợ, khi bạn cần sự quan tâm, bạn lại không nhận được điều đó. Đau đớn không phải vì đối phương không yêu bạn, mà vì cái tôi của bạn không được đáp lại. Bạn đã cho đi tình cảm, sự chú ý, nhưng khi không nhận lại sự đền đáp tương xứng, bạn cảm thấy bị tổn thương không chỉ vì tình cảm, mà vì cái tôi của mình. Chúng ta có thể nghĩ rằng mình yêu thương vô điều kiện, nhưng thật ra, sự yêu thương đó luôn đi kèm với một kỳ vọng ngầm. Bạn yêu vì bạn muốn đối phương cảm nhận được sự quan tâm của mình, nhưng đôi khi bạn cũng yêu vì muốn cảm giác mình quan trọng trong cuộc sống của họ. Khi cái tôi không được thỏa mãn, bạn cảm thấy hụt hẫng, không phải vì tình yêu ấy không đủ, mà vì bạn không nhận lại được sự công nhận, sự quan trọng mà bạn kỳ vọng. Một ví dụ khác có thể thấy trong tình bạn.
Bạn có thể sẵn sàng giúp đỡ bạn bè trong những lúc họ gặp khó khăn, bỏ qua tất cả để hỗ trợ họ. Nhưng khi bạn gặp vấn đề, bạn không nhận được sự giúp đỡ hay chia sẻ tương tự. Bạn tự hỏi, tại sao mình lại làm nhiều cho họ mà lại không nhận lại gì? Cảm giác bị bỏ rơi xuất hiện không phải vì tình bạn đó thiếu tình cảm, mà vì cái tôi của bạn không được đáp lại đúng mức. Bạn muốn cảm thấy mình có giá trị trong mối quan hệ đó, muốn cảm nhận rằng bạn không đơn giản chỉ là người cho đi mà không nhận lại. Khi cái tôi không được thỏa mãn, bạn bắt đầu cảm thấy sự bất công và mất đi sự kết nối thực sự trong tình bạn. Một ví dụ nữa là trong các mối quan hệ gia đình. Bạn có thể đã bỏ qua nhiều điều cá nhân, làm mọi việc cho gia đình, luôn đặt nhu cầu của người khác lên trước chính mình. Nhưng khi bạn cần sự giúp đỡ, khi bạn cần sự công nhận từ những người thân yêu, bạn lại không nhận được gì. Cảm giác tổn thương không phải vì họ không yêu bạn, mà vì bạn cảm thấy mình không quan trọng, cái tôi của bạn không được thừa nhận. Bạn hy sinh không chỉ vì gia đình, mà vì bạn muốn cảm thấy được yêu thương và quan tâm. Khi không nhận lại sự quan tâm đó, bạn cảm thấy thất vọng, bởi vì cái tôi của bạn bị tổn thương. Tất cả những ví dụ trên đều chỉ ra một sự thật, mối quan hệ không chỉ vì yêu thương mà còn vì cái tôi của chúng ta. Cái tôi muốn được công nhận, muốn được yêu lại, muốn cảm thấy giá trị của mình được xác nhận trong mối quan hệ đó. Khi cái tôi không được thỏa mãn, dù bạn có cho đi bao nhiêu, bạn vẫn cảm thấy đau khổ. Vì sự tổn thương này không phải đến từ người khác, mà đến từ chính cái tôi bên trong bạn. Cái tôi luôn hiện diện trong mọi mối quan hệ. Mỗi lời nói, mỗi hành động, dù là chăm sóc hay yêu thương, đều được đẩy bởi một động cơ vô hình, để cảm thấy mình quan trọng, để khẳng định bản thân. Những kỳ vọng chúng ta đặt ra cho người khác không chỉ để họ tốt hơn, mà còn để cảm thấy mình có giá trị hơn trong mối quan hệ đó. Và khi người khác không đáp ứng được kỳ vọng của chúng ta, cái tôi lại bị xâm phạm. Và đây chính là nguyên nhân sâu xa khiến nhiều mối quan hệ rạn nứt, dù chúng ta không muốn nhìn nhận điều đó. Chúng ta không thể phủ nhận rằng sự thỏa mãn cái tôi là động lực chính trong hầu hết các mối quan hệ. Dù có đẹp đẽ, cao thượng đến đâu, khi chúng ta yêu, chúng ta không chỉ yêu vì đối phương mà còn yêu vì những gì chúng ta nhận lại từ họ. Cảm giác được yêu, được cần thiết. Và khi điều này không xảy ra, khi cái tôi không được thỏa mãn, ta cảm thấy thất vọng, giận dỗi, đôi khi là oán trách. Vì vậy, sự thật không phải là chúng ta yêu thương vô điều kiện. Sự yêu thương đó, dù có cao thượng đến đâu, luôn mang theo một phần của cái tôi, của sự mong đợi, của cảm giác được đáp trả. Điều quan trọng là chúng ta nhận thức được điều này, để không tiếp tục sống trong ảo tưởng rằng mình yêu người khác mà không có sự mong đợi. Khi bạn hiểu rõ sự tham gia của cái tôi trong mỗi mối quan hệ, bạn sẽ không còn cảm thấy thất vọng khi tình yêu không được đáp trả đúng cách. Bạn sẽ nhìn nhận tình yêu, tình bạn hay gia đình theo một cách thực tế hơn, không bị lệ thuộc vào những kỳ vọng về sự thỏa mãn cái tôi. Đây là sự thật mà chúng ta ít khi muốn đối mặt. Mỗi hành động, mỗi cử chỉ yêu thương, dù là nhỏ nhất, đều chứa đựng sự tham gia của cái tôi. Khi bạn hiểu điều này, bạn sẽ không còn cảm thấy tổn thương khi người khác không đáp lại đúng như bạn mong muốn. Bạn sẽ chấp nhận rằng mối quan hệ không phải chỉ vì người khác, mà còn vì bạn muốn cảm thấy mình có giá trị, quan trọng và không bị bỏ quên. Thứ tư, sự ích kỷ không phải là điều xấu. Sự ích kỷ không phải là một tội lỗi, mà là bản năng sinh tồn đã ăn sâu vào mỗi con người. Đó là động lực để chúng ta không ngừng tiến lên, vượt qua khó khăn và chinh phục thử thách. Chính cái tôi không ngừng tìm cách khẳng định mình, bảo vệ mình, đã tạo ra sức mạnh, tạo ra những hành động kiên quyết và bền bỉ. Một người không có sự ích kỷ sẽ dễ dàng bị xóa nhòa trong dòng chảy vô định của cuộc sống, vì không có gì thúc đẩy họ vươn lên, không có mục tiêu nào đủ sức để họ kiên trì theo đuổi. Cái tôi chính là động lực khiến chúng ta không ngừng tiến về phía trước, thậm chí khi mọi thứ có vẻ chống lại chúng ta. Chính cái tôi đã tạo ra những quyết định mạnh mẽ, dám đương đầu với thử thách, dám mạo hiểm để thành công. Nhưng chính cái tôi này cũng là con dao hai lưỡi, có thể mang lại thành công, nhưng cũng dễ dàng biến thành sự kiêu ngạo, sự tham lam vô hạn, khiến bạn bỏ qua tất cả những gì thật sự quan trọng trong cuộc sống. Khi sự ích kỷ không được kiểm soát, nó có thể biến bạn kẻ chỉ biết sống vì bản thân, bỏ qua giá trị của người khác,
bỏ qua những mối quan hệ cần thiết cho sự phát triển lâu dài. Tuy nhiên, nếu bạn nhận thức được sự ích kỷ, bạn có thể sử dụng nó như một công cụ để phát triển. Điều quan trọng là cách bạn điều khiển nó. Sự ích kỷ không phải là kẻ thù, mà là người bạn đồng hành. Nếu bạn hiểu được động cơ bên trong mình, bạn có thể dùng nó để tập trung vào những mục tiêu lớn lao hơn, để chiến đấu vì những lý tưởng thực sự có giá trị. Cái tôi có thể là động lực để bạn vươn tới những tầm cao mới, nhưng nếu không làm chủ được nó sẽ trở thành bóng tối trong tâm hồn. Che lấp đi mọi phẩm chất tốt đẹp, sự ích kỷ có thể trở thành thứ nuôi dưỡng bạn, giúp bạn trở thành người mà bạn mong muốn. Nhưng nếu bạn không nhận thức được nó sẽ dễ dàng biến thành thứ cản trở, khiến bạn lạc lối trong hành trình tìm kiếm sự phát triển thực sự. Cái tôi không phải là thứ bạn phải tránh, mà là thứ bạn cần học cách sống chung và điều khiển. Khi bạn làm chủ được cái tôi của mình, bạn sẽ không bị nó chi phối, mà sẽ sử dụng nó để làm động lực vươn tới thành công, để xây dựng một cuộc sống mà bạn tự hào. Hãy nghĩ về một người doanh nhân thành đạt, người đã xây dựng được đế chế riêng từ con số 0. Dù người ngoài nhìn vào, họ có thể ngưỡng mộ sự kiên trì, sự cống hiến và những chiến lược tài tình mà người đó đã áp dụng. Nhưng liệu bạn có bao giờ tự hỏi động cơ thực sự của họ là gì? Chắc chắn, người đó có thể nói rằng mình làm việc vì gia đình, vì xã hội, vì những giá trị lớn lao. Nhưng thực tế, động lực đằng sau hành động của họ không phải chỉ vì những điều đó. Cái họ thực sự khao khát chính là việc khẳng định bản thân mình. Họ muốn chứng minh rằng họ có thể đứng trên đỉnh, rằng họ có thể đánh bại tất cả, rằng họ là người không thể bị đánh bại. Cái tôi chính là động lực chính trong mọi quyết định mà họ đưa ra. Đây là sự thật mà ít ai thừa nhận. Khi một người không ngừng cố gắng để đạt được thành công lớn lao, họ không chỉ muốn có tiền hay danh tiếng, họ muốn cảm giác vượt trội, muốn cảm giác được nhìn nhận, được tôn trọng. Khi họ đứng trên đỉnh, họ không chỉ nhìn thấy những con số, những thành tích, mà họ nhìn thấy cái tôi của mình được khẳng định, được công nhận. Dù hành động của họ có vẻ như vì lợi ích người khác, nhưng cuối cùng mục đích thật sự là sự thỏa mãn cái tôi, sự khẳng định giá trị của bản thân. Những ví dụ này cho thấy rằng dù chúng ta có lý tưởng hay động cơ cao cả đến đâu, cái tôi vẫn luôn là động lực chính trong mọi hành động. Cái tôi không phải là thứ cần tránh, mà là thứ bạn cần nhận thức và làm chủ. Khi bạn hiểu rằng mọi hành động đều bắt nguồn từ cái tôi, bạn sẽ không cảm thấy tổn thương khi người khác không đáp lại như bạn mong muốn. Bạn sẽ biết cách điều khiển cái tôi của mình để nó trở thành động lực thay vì để nó điều khiển bạn. Khi cái tôi không còn chi phối, bạn sẽ có thể sống một cách tự do, không bị ám ảnh bởi sự công nhận hay đánh giá của người khác và chỉ tập trung vào những mục tiêu thực sự quan trọng. Thứ 5, cái tôi và sự thật cuộc sống. Cuộc sống này là một chuỗi những quyết định và hành động mà mỗi chúng ta đưa ra. Nhưng có bao giờ bạn tự hỏi liệu mọi hành động của bạn có thực sự xuất phát từ một mục tiêu lớn lao hay không? Hay chỉ đơn giản là để khẳng định cái tôi của chính mình? Cái tôi không phải là thứ bạn có thể tách rời hay loại bỏ. Nó là bản chất của mỗi con người, là động lực mạnh mẽ thúc đẩy mọi hành động, ngay cả khi bạn không nhận ra nó. Chúng ta liên tục theo đuổi những gì chúng ta cho là mục tiêu, nhưng thực chất, mọi mục tiêu đều gắn liền với cái tôi. Khi bạn cho đi vì mong nhận lại, dù là sự công nhận, tình yêu thương hay sự tôn trọng. Khi bạn giúp đỡ người khác, liệu bạn có thực sự làm vì họ, hay vì bạn muốn cảm giác mình là người quan trọng, người có giá trị trong mắt họ? Hành động đẹp nhất khi nhìn thấu cũng chỉ là cái tôi đang tìm cách bảo vệ và khẳng định mình. Cái tôi, dù che đậy dưới lớp vỏ đạo đức hay lòng tốt, luôn là nền tảng thúc đẩy mọi quyết định. Chúng ta dành cả cuộc đời để theo đuổi sự công nhận, để cảm thấy mình có giá trị. Nhưng chúng ta quên mất rằng sự công nhận đầu tiên phải đến từ chính bản thân mình. Khi chúng ta không nhận thức được điều này, chúng ta tự biến mình thành những con rối trong trò chơi của chính mình. Mối quan hệ không phải là nơi để bạn chỉ nhận lại, mà là nơi bạn cho đi và nhận lại sự đồng cảm, thấu hiểu. Tuy nhiên, nếu cái tôi chi phối quá nhiều, bạn sẽ thấy mình không thể hài lòng với bất kỳ sự cho đi nào, vì bạn chỉ tìm kiếm sự phản hồi từ bên ngoài để thỏa mãn chính mình. Cái tôi không phải là thứ sai lầm hay xấu xa. Nó là động lực giúp chúng ta tồn tại, giúp chúng ta vượt qua thử thách, giúp chúng ta có sức mạnh để chinh phục mục tiêu.
Nhưng nếu bạn không nhận thức được cái tôi ấy, nếu bạn không biết cách làm chủ nó, bạn sẽ mãi mãi sống trong sự mâu thuẫn giữa những gì bạn thực sự cần và những gì bạn nghĩ mình cần. Bạn sẽ sống vì sự thỏa mãn cá nhân mà quên mất rằng cuộc sống không phải là một cuộc thi đấu để khẳng định ai đúng ai sai. Cuộc sống là hành trình để hiểu và làm chủ bản thân, để nhận ra rằng cái tôi không phải là thứ phải được nuôi dưỡng mãi mãi, mà là thứ phải được kiểm soát, biết khi nào cần mạnh mẽ và khi nào cần thu lại. Mỗi hành động bạn làm đều có sự tham gia của cái tôi. Khi bạn hiểu rằng sự ích kỷ trong bạn không phải là điều gì đó cần phải phủ nhận hay xấu hổ, mà là một phần của con người, bạn sẽ không còn bị nó chi phối. Bạn sẽ nhận ra rằng trong mối quan hệ với người khác, điều quan trọng không phải là bạn cho đi bao nhiêu, mà là bạn có thể duy trì được cái tôi của mình mà không để nó làm lệch lạc mục tiêu sống của mình hay không. Khi bạn làm chủ được cái tôi, bạn sẽ không còn tìm kiếm sự công nhận từ những người xung quanh để cảm thấy giá trị của mình, mà bạn sẽ tự tạo ra giá trị cho chính bản thân mình, không phụ thuộc vào sự xác nhận từ bên ngoài. Lời khuyên từ Khổng Tử: biết mình, biết người. Một trong những lời dạy nổi tiếng của Khổng Tử là biết mình, biết người, trăm trận, trăm thắng. Để làm chủ sự ích kỷ trong bản thân, trước hết bạn phải hiểu rõ chính mình. Nếu bạn không nhận thức được động cơ của mình trong mỗi hành động, nếu bạn không hiểu cái tôi của mình, bạn sẽ dễ dàng rơi vào những mối quan hệ đầy mâu thuẫn và đau khổ. Biết mình là sự nhận thức về những gì bạn thực sự cần và những gì bạn thực sự muốn. Khi bạn hiểu rõ mình, bạn sẽ nhận ra rằng đôi khi cái tôi của bạn đã chi phối quá nhiều vào những quyết định, và chính lúc này bạn cần học cách kiểm soát nó. Cái tôi có thể là động lực mạnh mẽ, nhưng nếu không nhận thức, nó sẽ dẫn bạn đến những quyết định sai lầm, khiến bạn đánh mất những giá trị quan trọng. Còn Lão Tử đã từng dạy về sự khiêm nhường, sự kiêu ngạo là vũ khí hủy diệt. Lão Tử, người sáng lập đạo giáo, đã dạy rằng sự kiêu ngạo là vũ khí hủy diệt. Cái tôi, khi không được kiểm soát, sẽ biến thành sự kiêu ngạo, tự mãn và đẩy con người ra xa với những giá trị thực sự trong cuộc sống. Cái tôi quá lớn khiến ta không thể chấp nhận thất bại, không thể tiếp nhận ý kiến hay sự phản bác từ người khác. Điều này không chỉ hủy hoại bản thân mà còn phá vỡ những mối quan hệ xung quanh. Bài học từ Lão Tử là hãy khiêm nhường và biết điểm dừng. Biết khi nào cần tiến bước và khi nào cần lùi lại. Chỉ khi nào bạn có thể làm chủ sự kiêu ngạo, bạn mới có thể nhận ra rằng sự tự do và hạnh phúc thực sự đến từ bên trong, chứ không phải từ việc tìm kiếm sự công nhận từ thế giới bên ngoài. Ngoài ra, Tôn Tử với chiến lược làm chủ cái tôi, biết khi nào rút lui. Tôn Tử, người sáng lập binh pháp Tôn Tử, dạy chúng ta rằng chiến lược không phải lúc nào cũng là tấn công mà là biết khi nào rút lui. Trong cuộc sống, chúng ta không phải lúc nào cũng tiến lên. Đôi khi cái tôi của chúng ta muốn khẳng định sức mạnh, muốn thắng lợi. Nhưng chính lúc đó lại là thời điểm để chúng ta lùi lại, nhìn nhận lại bản thân. Cái tôi không phải lúc nào cũng phải chiến thắng. Nó có thể là thứ cần phải nhường lại để tạo ra sự trưởng thành, sự chín chắn trong hành động, sự hy sinh và cái tôi. Điều gì thực sự quan trọng? Sự hy sinh không phải là sự từ bỏ cái tôi, mà là sự nhận thức rằng cái tôi có thể phải nhường bước vì những giá trị lớn lao hơn. Một người thật sự trưởng thành là người biết hy sinh những lợi ích nhỏ bé, những sự thỏa mãn cá nhân để xây dựng một điều gì đó lớn lao hơn. Tự do thực sự chỉ đến khi bạn không còn bị cái tôi chi phối. Khi bạn có thể hy sinh sự thỏa mãn cá nhân để đạt được mục tiêu lâu dài, bạn sẽ nhận ra rằng cuộc sống này không chỉ là sự thỏa mãn tức thời, mà là sự cống hiến cho những giá trị bền vững. Sự tha thứ, làm chủ cái tôi để chữa lành. Sự tha thứ chính là một trong những cách để kiểm soát cái tôi của mình. Khi bạn cảm thấy bị tổn thương, khi cái tôi của bạn bị xúc phạm, bạn có thể phản ứng bằng cách giữ sự oán giận. Tuy nhiên, chính sự tha thứ mới giúp bạn làm chủ được bản thân, giải thoát khỏi những cảm xúc tiêu cực và giữ vững sự bình an trong tâm hồn. Khi bạn có thể tha thứ cho người khác, bạn không chỉ tha thứ cho họ, mà bạn đang giải phóng chính mình khỏi sự chi phối của cái tôi, không còn để những tổn thương nhỏ nhặt làm lung lay tâm hồn mình. Và cuối cùng, bạn làm gì khi nhận ra sự ích kỷ chính là bản chất của con người? Khi bạn nhận ra rằng sự ích kỷ chính là bản chất của con người, bạn sẽ không còn bị chi phối bởi nó, mà thay vào đó, bạn sẽ bắt đầu nhìn nhận nó như một yếu tố có thể điều khiển để thúc đẩy sự phát triển bản thân.
Sự ích kỷ không phải là kẻ thù cần phải diệt trừ, mà là một phần không thể tách rời của con người. Cái tôi, mặc dù đôi khi là nguyên nhân gây ra những mâu thuẫn và bất mãn trong cuộc sống, nhưng nếu hiểu rõ về bản chất của nó, bạn sẽ biết cách biến nó thành động lực mạnh mẽ, giúp bạn đạt được những mục tiêu lớn lao, thay vì để nó điều khiển hành động của mình một cách mù quáng. Điều quan trọng là bạn phải làm chủ được sự ích kỷ trong mình, để không để nó trở thành gánh nặng, mà là thứ sức mạnh giúp bạn đi xa hơn. Nếu không nhận thức và làm chủ cái tôi, bạn sẽ dễ dàng bị cuốn vào những cuộc tranh đua vô nghĩa, tìm kiếm sự công nhận từ bên ngoài mà không bao giờ hài lòng. Mối quan hệ của bạn với người khác sẽ chỉ xoay quanh việc thỏa mãn bản thân mà không có sự chia sẻ, yêu thương thật sự. Đôi khi, cái tôi trong mỗi người là rào cản lớn nhất trong sự kết nối chân thành, vì bạn chỉ nhìn thấy những gì có lợi cho mình và quên mất rằng mối quan hệ đích thực cần phải xuất phát từ sự tôn trọng và thấu hiểu lẫn nhau. Khi bạn hiểu rõ sự ích kỷ là một phần trong bản năng sinh tồn của con người, bạn sẽ nhận thức được rằng sự hoàn hảo trong hành động không phải lúc nào cũng là yếu tố quyết định. Điều quan trọng là sự chân thành và tự do trong các mối quan hệ. Đừng cố gắng che giấu sự ích kỷ hay giả vờ là một người hoàn hảo. Chấp nhận sự ích kỷ của mình không có nghĩa là bạn từ bỏ những nguyên tắc, mà là bạn biết cách sử dụng cái tôi để tạo ra những kết quả tích cực cho bản thân và cho cộng đồng. Khi bạn biết làm chủ cái tôi, bạn sẽ không cảm thấy bị mắc kẹt trong sự thỏa mãn cá nhân, mà sẽ tìm ra cách để giúp đỡ người khác mà không mong nhận lại gì. Vì bạn đã hiểu rằng việc cho đi thực sự là sự khẳng định bản thân. Mối quan hệ giữa cái tôi và sự ích kỷ có thể trở nên phức tạp nếu bạn không nhận thức được. Nhưng khi bạn học cách điều chỉnh cái tôi, khi bạn nhận thức rằng sự ích kỷ cũng có thể là một công cụ để nâng cao chất lượng cuộc sống, bạn sẽ không còn bị lệ thuộc vào sự thỏa mãn tức thì. Bạn sẽ sống vì những mục tiêu lâu dài, những giá trị lớn lao thay vì chạy theo những thành quả ngắn hạn. Bạn sẽ trở thành một người có khả năng kiểm soát cái tôi thay vì để nó làm chủ mọi quyết định và hành động của mình. Sự ích kỷ khi được làm chủ trở thành động lực mạnh mẽ giúp bạn tiến bộ mỗi ngày. Bạn sẽ không còn chạy đua với những hình ảnh hay chuẩn mực mà xã hội áp đặt, mà thay vào đó, bạn sẽ sống đúng với bản thân, với những giá trị mà bạn tự xây dựng. Khi cái tôi không còn chi phối bạn, bạn sẽ không chỉ tìm kiếm sự thành công hay sự công nhận từ bên ngoài, mà bạn sẽ sống với mục đích thực sự, vì sự phát triển nội tâm, vì sự thịnh vượng lâu dài. Cái tôi sẽ không còn là vật cản trong cuộc sống của bạn, mà là người bạn đồng hành, giúp bạn tạo dựng được những mối quan hệ chân thành và những thành tựu bền vững. Vì vậy, hãy học cách làm chủ sự ích kỷ trong chính mình. Đừng coi đó là điều xấu, mà là một phần không thể thiếu trong hành trình phát triển bản thân. Khi bạn biết sử dụng cái tôi một cách thông minh, bạn sẽ không bao giờ bị chi phối bởi nó nữa. Bạn sẽ sống một cuộc đời tự do, không bị gánh nặng bởi những kỳ vọng không thực tế, không bị kìm hãm bởi những ảo tưởng về sự hoàn hảo. Bạn sẽ có thể tạo ra một cuộc sống trọn vẹn, nơi sự thịnh vượng và sự bình an đến từ bên trong, và không còn phụ thuộc vào sự đánh giá hay sự công nhận từ thế giới xung quanh. Nhưng điều quan trọng là, cái tôi không phải là kẻ thù, mà là động lực. Khi bạn hiểu và làm chủ được cái tôi, bạn sẽ không còn cảm thấy tổn thương khi không nhận lại như mong đợi. Và mối quan hệ của bạn sẽ không còn bị chi phối bởi sự thỏa mãn cá nhân. Hãy học cách nhận thức, làm chủ và sử dụng cái tôi của mình một cách khôn ngoan để nó trở thành sức mạnh giúp bạn phát triển bản thân, không phải là cản trở. Để có thể sống trọn vẹn và tự do, bạn cần hiểu rằng sự ích kỷ không phải là thứ bạn phải từ bỏ, mà là thứ bạn phải học cách kiểm soát. Nếu bạn nhận ra rằng mỗi hành động của mình luôn có sự tham gia của cái tôi, hãy bắt đầu hành trình làm chủ chính mình ngay hôm nay. Đừng để cái tôi chi phối cuộc sống của bạn. Nếu bạn cảm thấy video này hữu ích, đừng quên để lại một like hoặc chia sẻ tới những người bạn xung quanh. Biết đâu có thể giúp cho ai đó một điều gì ý nghĩa trên hành trình của mình, hướng tới sự tự do thực sự trong cuộc sống. Cảm ơn bạn đã xem video tới đây. Hẹn gặp bạn trong những video tiếp theo.